Chào mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với bài Relationship Building, xây dựng mối quan hệ. Đây là phần tiếp theo của bài Relationship Building và lần này mình tiếp tục đặt câu với các cụm từ mà mình thấy nó hay và thú vị từ trong bài này. Thì sau mỗi lần mình đặt câu như thế thì mình cũng cảm thấy như là vận dụng được một chút từ cái bài học. Lần trước đã là đoạn gì nhỉ? Đoạn đầu này. Từ cái so as we have seen then relationship building is not the same as team building. Sau đấy là mình đã làm hết cái đoạn cho đến đoạn là set yourself a goal to say good morning to 3 people you normally wouldn't. Set yourself a goal to. Hãy đặt cho bản thân một cái mục tiêu là làm gì đó. Cái đoạn này mình đã làm là mình cũng làm đến đoạn là we should also try to, đúng không? Cái này làm chưa ta? Mình nhớ là chưa, mới làm đến set yourself a goal thôi. Cách nó ra lần sau mình đỡ bị lẫn. Thì mọi người sẽ thấy là trong cái bài này họ có rất là nhiều cái cách để mà thay đổi cái ý diễn đạt là chúng ta nên làm gì. Đấy. Ví dụ như là cái mà điều nên làm đầu tiên thì người ta nói là cái gì mà common sense is always a good starting point. Đấy. Cả cái cụm là is always a good starting point. Nó là một điểm khởi đầu, nó luôn luôn là cái điểm khởi đầu tốt. Đấy, thì có nghĩa là mình nên làm, đúng không? Xong lại the first thing we should all do is to. Đấy. Xong bây giờ đến cái đoạn này, người ta lại dùng là we should also try to. Chúng ta cũng nên làm gì đó. Rồi nhìn đến cái đoạn dưới này, another thing you can do is to. Tức là người ta đưa ra các lời khuyên đấy, nhưng mà mình cảm giác như là mỗi cái đoạn mà người ta đưa ra lời khuyên như thế, người ta lại dùng một cái cách diễn đạt nó khác đi một chút. Đấy, nên là mình nó không bị nhàm chán. We should also try to này. Thì cái này là vẫn dùng should này. Và cái chủ ngữ là we này. Còn cái đoạn dưới thì nó lại là another thing you can do is to. Đấy. Thì nó lại thay đổi một chút. Và cảm giác nó rất là linh hoạt. Thì đấy, nếu mà mình muốn khuyên ai, ví dụ như là bạn nên làm gì, thì mình có thể nói là you should also try to drink more water. Another thing you can do is to eat fruit. Đúng không? Bạn nên uống nước nhiều vào. Là một điều khác mà bạn nên có thể làm đấy là ăn nhiều hoa quả vào. Đấy. Thì khi mà mình đưa ra các lời khuyên và mình dùng những cái cấu trúc mà mình cóp nhặt từ đây ra thì nghe nó cũng có vẻ là hay hơn, đúng không? We should also try to. Xong tiếp, share an interest in. Cái lần trước lúc mà mình nói về cái gì nhỉ? Cái bài relationship building, cái lúc mà mình phân tích, mình dịch sơ cái bài này ra ấy, thì mình cũng đã nói rồi. Cái share an interest ở đây ấy, nó không có nghĩa là chia sẻ cái sở thích bằng cách là chia sẻ bằng cách là kể lể. Là ui tớ thích chơi cái này lắm, ui tớ thích chơi cái đấy lắm. Không phải chia sẻ là theo ý nghĩa đó. Share an interest ở đây nó có nghĩa là sao nhỉ? Cùng quan tâm về cái gì đấy. Đấy. Share an interest tức là cùng nhau có cái sở thích này. Đấy. If you share an interest in tennis, say suggest a game, thì đây share an interest in cùng nhau thích cái gì đó. Ví dụ như mình nói là my parents share an interest in loving me. Một ví dụ. Many teachers share an interest in talking about their students. Đúng không? Có rất nhiều giáo viên thì cùng có cái sở thích là nói về học sinh của họ. Tiếp này. Plan an occasional social event with. Thì cái này là lên một cái kế hoạch, thỉnh thoảng hãy lên một cái kế hoạch cho một cái gì nhỉ, sự kiện nào đấy với coworkers,
Nhưng mà ở đây mình có thể là bỏ cái phần coworker đi. Coworkers này mình có thể thay bằng with your friends, with like your family. Plan an occasional social event with your family. I think that it is a good, like, it's always a good starting point to connect like everyone in like your family together. Đấy, thì mình cố gắng dùng cái đoạn này. Plan an occasional social event. Xong lại cùng với lại cái gì nhỉ? Is always a good starting point. Tức là cái hai cụm mà mình nhặt từ trong đoạn là mình có thể kết hợp với nhau luôn. Đấy. Có thể là mình đang nói về chủ đề gia đình. Now, it seems like we live like really near each other, but because of technology, we are far apart. Each of us use a device to connect to the internet, and then we just surf the internet like we use Facebook, Instagram, and everything. Then I think it's not a good it's not a good thing. Mình đang dùng những cái từ đó rất là sao gọi là dễ luôn đấy, tại vì mình cũng quen dùng những cái từ đó cho học sinh của mình ấy. Rồi sao? So I think we should plan an occasional social event with like everyone in the family. It's always a good starting point to connect everyone together. Like it doesn't have to be anything complicated. Nó không cần nhất thiết phải là một cái gì đó complicated, phức tạp. It doesn't have to be anything complicated. Just say like having lunch together, having dinner together, like once a week. Nói chung là mình cũng có thể biến đổi nó thành rất nhiều cái liên quan đến chủ đề là mối quan hệ, nhưng có thể là không phải là với coworkers, thì nó là mối quan hệ với bạn bè, với gia đình. Thì đây, những cái này mình đều có thể sử dụng được. It doesn't have to be anything complicated. Thì mình còn dụng được trong nhiều hoàn cảnh nữa. Nó không cần nhất thiết phải là cái gì đó quá phức tạp. Ví dụ như việc nói về việc học tiếng Anh đi. Many people say that learning English is so difficult. But to me, it doesn't have to be anything complicated. Just start listening. Okay? If you don't know anything about English, just start listening. Like from easy, there are so many sources, like from the internet for you to use. Like many easy and like in the basic level for everyone. Đấy, đang chém gió thế. It doesn't have to be anything complicated. Just do it like every day. Make it your goal to listen to English like 30 minutes a day. Đúng không? Đấy, đang chém gió. Lại make it your goal to, đâu rồi? Mình đã dùng cái cụm đó là từ đâu ra nhỉ? Set yourself a goal to, make it your goal to. Đây, cái này là mình nhặt từ đoạn dưới. Tại vì nó đã biến thành của mình và mình không biết là mình đã nhặt được nó từ đâu nữa. Make it your goal to practice listening to English. Đúng chưa? Đấy. Another thing you can do is to. Thì ở trên mình cũng đã nói rồi. Lúc mà đưa ra lời khuyên thì mình có thể biến đổi các cách để khuyên này. We should also try to, làm sao đấy. Another thing you can do is to, làm sao đấy. Đúng không? Target somebody, đưa ai đó vào tầm ngắm. Thì cái này nó liên quan đến việc là tìm ra một người mà bạn thực sự là muốn biết nhiều hơn về người đó, quan tâm hơn, thì mình sẽ dùng cái từ là target somebody. Đúng không? Somebody you would like to know better. Thì nó rất là lịch sự. You would like to know better. Wow,
I'll tell you this one. I'll tell you one time I tried to target somebody. That was the time when I met my husband. At that time, he was not my husband. Of course, he was just a guy that I would like to know better. Được chưa? Đấy thì là mình đã chém gió về cái đoạn là đưa ai đó vào tầm ngắm này và mình muốn biết nhiều hơn này. Đấy. Would like to know better. Well, hoặc cái cụm mà would like to know better này mình có thể là dùng cho cái mà những cái kiến thức mà mình muốn biết ấy. Ví dụ như là cooking is always one thing that I would like to know better because I'm bad at cooking. Chưa? Would like to know better, muốn biết nhiều hơn về nó. Hoặc là gì nhỉ? Learning a language like Thai or Korean is something that I would like to know better. Được chưa? Some things. Học tiếng Thái này, học tiếng Hàn Quốc này là những cái thứ mà tôi cũng muốn biết nhiều hơn. Đó. Would like to know better. Hoặc là nói về âm nhạc, nói về điện ảnh, nói chung là rất nhiều thứ mà mình chưa biết và mình có thể dùng cái là oh, I would like to know better about it. Chẳng thế. Xong tiếp, make it your goal to thì nó cũng tương đương với cái cụm ở trên là set yourself a goal to, là đặt cho bản thân bạn cái mục tiêu gì. Set yourself a goal to. Đấy, ở dưới thì là make it your goal to. Make it your goal to talk to them. Hãy đặt ra mục tiêu rồi nói chuyện với họ. Okay, small talk is fine. Listen to what they say and take notice of the information you learned about their interest. Đây là listen to what they say. Có một số gọi là vấn đề khi mà bạn nhìn thấy cái từ what này. Mọi người nếu mà học ở cái cấp độ dưới kiểu cơ bản thì mọi người sẽ nghĩ là what nó là một cái để đặt câu hỏi. Thế thì người ta phải dùng là do hoặc là does là cái trợ động từ để đặt câu hỏi. Hoặc là dùng cái động từ to be, ví dụ như là what is your name thì đương nhiên là phải có cái động từ to be ở chỗ là sau what, đúng không? What is your name? What do you see? Nhưng mà ở đây thì người ta lại ghi là what they say. Thì như thế có phải là sai hay không? Đấy, thì thực ra là cái này nó không thực sự là một câu hỏi mà nó đang thể hiện cái ý nghĩa là hãy lắng nghe đến những điều mà họ nói. Ở đây nó không có dấu hỏi chấm. Đấy, mình sẽ giải thích cho học sinh của mình cái mức độ cơ bản nhất là cho nó dễ hiểu nhất. Đây không phải là mình đang thực sự đặt câu hỏi, mà mình chỉ là đang nói lại là hãy lắng nghe những gì họ nói. Thì mình sẽ không có cái trợ động từ ở đây để đặt câu hỏi. Listen to what they say. Chưa? Or can take notice of, là hãy để ý đến những cái gì đó. Notice, đó, take notice of, nó sẽ là đi cùng nhau, đi cùng với of. Take notice of the information you learn about their interest. Take notice of. When I studied in the university, the lecturer never said like, oh, you should take notice of the information like we have right here. Đấy là một ví dụ thôi, là khi mà tôi đi học đại học ấy, thì người giảng viên chẳng bao giờ nói là hãy take notice of cái gì đó, nhưng mà thực ra là họ có nói đấy. Cái câu vừa nãy là mình cũng chém gió nên là mình cũng nói cũng linh tinh thôi. Take notice of. Tiếp theo là gì? Keep yourself up to date on. Hãy luôn luôn cập nhật thông tin hay là cái gì thì đó. Thì là keep yourself up to date on cái gì đấy. Keep yourself up to date on what's happening in the world. Cái này mình có thể là cả cái cụm này mình bôi vàng luôn cũng được. Keep yourself up to date on what's happening in the world. Make sure này thì cũng tương đối là ok, nhưng mà cái make sure này thì
đối với mình là nó cũng không quá là thú vị lắm, tại vì cái này nó cũng cơ bản. Make sure, hãy chắc chắn rằng. Make sure you keep yourself up to date on what's happening in the world too. Hoặc là mình có thể thay đổi cái phần bộ phận ở đây là the world. Make sure you keep yourself up to date on what's happening in the class. Được chưa? Make sure you keep yourself up to date on what's happening in the office. Đó, hãy chắc chắn rằng bạn luôn luôn cập nhật các thông tin kiểu trên trời dưới đất ở trong cái cơ quan này, ở trong lớp học này, ai mới cắt tóc, ai mới mua cái gì mới đó. Hoặc là mình có thể nói về những người hàng xóm. Well, you know my neighbors. I'm living in a place where people always keep themselves up to date on what's happening around them. Đó. Thì ở đây mình sẽ thay đổi cái phần yourself thành themselves. Tôi sống ở một cái nơi mà người ta luôn luôn cập nhật những cái thông tin, những cái điều mà xảy ra xung quanh họ. Ví dụ như là mấy ông bà hàng xóm thì luôn luôn biết là nhà nào đi sớm về muộn, nhà nào có nuôi chó, nhà nào nuôi mèo, nhà nào có mấy đứa con, mỗi đứa con thì mặc quần áo ngắn, quần dài, đi dép lê đi học hay không, rồi là hôm đấy nhà này mua cái gì, nhà kia mới chuyển đến. Đó thì là they keep themselves up to date on what's happening around them. Đấy, những cái chiếc camera chạy bằng cơm đúng không? Thì chính vì thế nên họ rất là good at small talk. Đấy, thì họ rất là giỏi trong những cái chuyện mà vô thưởng vô phạt, buôn dưa lê bán dưa chuột. Hay không? They are really good at small talk, but I'm not. I don't know. I don't know about people around me. Chẳng vậy. Đây. You want to be very good at small talk. Thì cái cụm từ mà to be good at, to be bad at thì nó cũng rất là cơ bản rồi. Mình cũng không đánh dấu vàng nữa. To be good at là làm tốt cái gì đó. To be bad at là rất là tệ. Thì người ta sẽ dùng là good at, bad at thay vì là good on hoặc là good in, đúng không? If you don't know about current affairs. Thì current affairs này là những cái điều gọi là đang diễn ra trên thế giới. Ví dụ như là cái việc mà ở Hàn Quốc có một cái tòa nhà mà cao tầng bị cháy ấy, thì nó là thuộc current affairs. Hoặc là tin về tổng thống bên Mỹ, ông Trump, ông đó bị COVID-19 thì đó là một cái current affair. Được chưa? Mình không dùng từ điển đâu nhưng mà mình sẽ luôn luôn tìm được ra là cái ví dụ để diễn giải cái cụm đó là gì. Well, if you talk about current affairs, if you like to talk about current affairs, then yeah, I think I just got an update about like Trump's latest how you say pronounce cái từ thông báo nhỉ? Announcement. Yeah, he got an announcement about his health. He said that he's even stronger than 20 years ago. And I'm like, wow. Đấy, thì đấy là một cái current affairs. Nào, tiếp. Let's imagine that. Ok, cái từ này thì, cái cụm này thì mình gạch nó vào tại vì mình sẽ dùng nó để nói về những cái thứ mà mình giả định. Kiểu, tưởng tượng là so let's imagine that we all have 1 billion in our bank account. Let's imagine that I am like really tall. I am really, really beautiful and I own so many like houses. Đấy, tưởng tượng là chân tôi dài ơi là dài nhé, xong tôi xinh ơi xinh, xong rồi tôi lại còn sở hữu bao nhiêu là cái nhà nữa. Đấy, thì đấy là một cái điều tưởng tượng thôi. Let's imagine that. Đấy. Bạn có thể tưởng tượng rất nhiều thứ. Bạn có thể dùng cả một cái cụm đấy sau cái từ that. So let's imagine that.
Xong cái gì nữa nhỉ? Develop them further. Cái cụm này nó hay đối với mình, tại vì mình muốn nói về việc là phát triển hơn thì mình sẽ dùng cái gì? Là develop more thì nghe nó có vẻ nó không tự nhiên, thì mình sẽ dùng là develop it further hoặc develop them further. Nếu mà là một thứ thôi thì mình sẽ dùng là develop it, đúng không? Develop it further. Đấy, còn nếu mà nhiều thứ thì nó sẽ là develop them further. Further. Còn cái tiếp là nurture the relationships, nuôi dưỡng các cái mối quan hệ. Cái nuôi dưỡng các mối quan hệ này thì ở trên này mình cũng đã nói rồi. Nhưng mà lúc đấy là người ta dùng cái từ gì nhỉ? Cultivate relationships. Đấy, thì cái từ cultivate và cái từ nurture này, trong cái hoàn cảnh này, mình thấy nó có cái nghĩa cũng làm sao? Tương đương với nhau đấy, kiểu phát triển này, nuôi dưỡng gì đó, đúng không? Nurture the relationships. Ở trên là cultivate relationships, đúng chưa? Well, if you want to nurture the relationships between you and your family, then the first thing you should do is to take care of them. Đấy, ví dụ như vậy. Đấy, nurture the relationships. Tiếp theo là cái từ cái này fizzle out. Hôm trước mình đã nói cái fizzle này ở trong cái lúc mà dịch cái đoạn văn rồi. Thì cái fizzle out này nó có nghĩa là sao? Gradually end, nghĩa là kết thúc một cách từ từ. Và trong cái từ điển thì nó còn có thêm một cái đoạn nữa là fizzle out, nghĩa là gradually end, mà thông thường là ở một cái cách in a bad way, tức là một cái trong một cái từ từ kết thúc mà trong một cái trạng thái là nó cũng không có tốt đẹp cho lắm. Đấy, ví dụ như là chúng tôi đã từng là bạn rất thân với nhau, nhưng but our relationship just fizzled out. Đấy, nhưng mà cứ từ từ dần dần để xa cách nhau rồi không nói chuyện với nhau nữa. Thì ai biết là lý do tại sao không? Đấy là một cái ví dụ. Thì mình dùng cái từ là fizzled out. Và từ quá khứ nó sẽ là fizzled out. Được chưa? Có một lần mình dùng từ điển trên cái trình duyệt web là cốc và mình click đúp vào trong cái từ này thì nó ra cái nghĩa là lèo xèo lép bép. Chính vì thế nên mình cũng có cái sự liên tưởng giữa cái tiếng lèo xèo và nó cứ dần dần nhỏ dần ấy. Đấy, thì lần trước mình cũng đã nói về cái đó rồi. Nếu mọi người chưa xem thì có thể xem lại video của lần trước. Ok. Stay on a plane mình cũng đã nói luôn. Cái plane ở đây nó không phải là máy bay, mà stay on a plane đó là gì? Nó cũng không đi đến đâu cả. Bằng. Stay on the plane. Well, if your relationship doesn't develop further, then I don't know. Do you want it to stay on a plane? Đấy. Nếu mà cái mối quan hệ của bạn chẳng đi đến đâu thì đấy, tôi cũng chẳng biết làm nói nào cả. Bạn có muốn nó cứ như thế mãi không? Đấy. Đây, cái câu này mình có thể dùng trong những cái hoàn cảnh, ví dụ như là nói về mối quan hệ giữa một cô gái và một chàng trai. Kiểu cứ thả thính nhau thôi, nhưng mà nó cũng chẳng đi đến đâu cả, nó không develop further. Đấy. Mà nó cũng đấy, nó cũng khó nói. Cứ stay on a plane vậy thôi. Well, I'm talking about the relationship between me and a guy. He's actually fine. We knew each other through like a social network. But what I mean here is that I don't see the relationship develop, like I don't see that we can develop our relationship further. Đấy. I don't know. I think it should stay on a plane. Stays on a plane. Đấy. James nói về một đoạn là đấy, tôi có một mối quan hệ với anh chàng này, nhưng mà we can't develop it further. Đấy, it just stays on a plane. Khổ thế cơ chứ. Tìm kiếm thấy nhau đã khó rồi, nhưng mà để develop một cái relationship further thì nó còn cần rất nhiều thứ nữa.
Và bây giờ đã là 25 phút của cái video. Đấy, thôi cái đoạn dưới này mình sẽ tiếp tục chém gió trong cái phần tiếp theo. Thành ra là mỗi cái lần nào mà mình học hay là mình làm cái gì liên quan đến những cái bài này á, nó mất thời gian kinh khủng luôn á. Nên là mọi người cũng có thể, đây, mình sẽ ngừng lại cái màn hình lại ở đây để mọi người có thể chụp màn hình này, và mọi người cũng có thể highlight các thứ mà mọi người thấy hữu ích. Đấy, ví dụ như là make it your goal to và set yourself a goal to thì nó là cùng cái ý nghĩa là hãy đặt cho bản thân một cái mục tiêu nào đấy, hoặc là gì nhỉ? Keep yourself up to date on what's happening in the world. Thì cái cụm này mình thấy rất hay, mình sẽ học thuộc cả toàn bộ luôn. Hãy luôn luôn cập nhật những cái thông tin gì đó. Keep yourself up to date. Đừng dịch word by word, đừng dịch từng từ, là giữ cho bản thân cập nhật. Nghe nó như là Google dịch ấy. Giữ cho bản thân cập nhật thì có nghĩa là hãy cập nhật mọi thứ, đúng chưa? Bạn hãy cập nhật mọi cái thứ đang diễn ra. Đó, thì đấy, cái bài hôm nay mình cũng đã thực hiện đến đây là cũng dài dài rồi. Thì mình sẽ gặp lại mọi người trong video sắp tới. Và nếu mà không có ai xem video này thì coi như là bản thân của mình trong ngày mùng 9 tháng 10 năm 2020 đang làm cái video để bản thân trong tương lai xem lại. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong video sắp tới. Bye bye!